cả mọi thứ trên đời này đều mất phí, chẳng có thứ gì là miễn phí cả. Bạn muốn thành công sẽ phải đổi lấy những đêm không ngủ để làm việc. Bạn muốn hạnh phúc sẽ phải trải qua rất nhiều thăng trầm để nhận ra những điều tốt đẹp và biết quý trọng chúng. Hay bạn cũng phải đối mặt với hàng loạt rủi ro, thất bại, thua lỗ, thậm chí là phá sản trước khi được mọi người công nhận là một doanh nhân thành đạt. Dẫu vậy, nhưng chúng ta cũng phải thừa nhận rằng qua ngày mưa sẽ là ngày nắng, qua nỗi buồn sẽ là niềm vui, qua khó khăn sẽ là thành quả, qua thất bại sẽ là cảm giác vui sướng, vì có những bài học để đời. Điều quan trọng là mỗi người luôn duy trì một thái độ sống lạc quan, nỗ lực hết mình và quyết tâm hoàn thiện bản thân bằng những thói quen cũng như hành động tích cực. Sau đây sẽ là những kỹ năng vô cùng quan trọng mà nếu chinh phục được chúng, dám chắc rằng cuộc đời của chúng ta sẽ có những thay đổi vô cùng kỳ diệu. Quản lý thời gian. Nếu không thể quản lý thời gian của bạn thì bạn chẳng thể quản lý bất cứ thứ gì trong cuộc đời. Emily Banner đã nói, quản lý thời gian hiệu quả là một trong những kỹ năng được đánh giá cao nhất bởi các nhà tuyển dụng. Sẽ rất lộn xộn nếu chúng ta chờ tới gần deadline để hoàn thành một công việc nào đó, khi mọi thứ liên tục ngập đầu. Đây là một thói quen vô cùng xấu và nhiều người khó thay đổi do tính chây ỳ và độ trễ quá lớn. Chính vì vậy, một cách để thay đổi bản thân từ lúc này là hãy phân chia thời gian và kỷ luật với những gì đã thiết lập. Cuộc sống có quá nhiều thứ phải làm và quá nhiều thứ chúng ta muốn thực hiện. Do vậy, nếu biết quản lý thời gian, bạn sẽ thực sự làm chủ được tất cả những gì mà mình muốn có. Đồng cảm. Camilla Taylor đã nói, bạn có thể là người kỷ luật nhất, sáng suốt nhất và thậm chí là giàu có nhất trên thế giới. Nhưng nếu không quan tâm hay đồng cảm với mọi người thì bạn không gì hơn ngoài một kẻ thần kinh. Sự thấu hiểu là điều vô cùng quan trọng. Bạn phải hiểu được người thân, bạn đời, đồng nghiệp, bạn bè, nhân viên thì bạn mới có thể kiến tạo được thành công và hạnh phúc của chính bạn. Cuộc sống là sự kết nối. Bạn không thể chỉ hiểu mình mà bỏ qua những người khác. Một khi đã biến kỹ năng này trở thành điểm mạnh, bạn có thể làm chủ cuộc sống gia đình và những mối quan hệ xung quanh, từ đó tạo đòn bẩy để tiến tới những nấc thang thành công mới. Trong xã hội hiện đại, sự đồng cảm, thấu hiểu và chia sẻ còn được đặt lên hàng đầu. Nếu bạn muốn có nhiều mối quan hệ vững chắc, hãy mở rộng lòng mình, quan tâm nhiều hơn, cho nhiều hơn trước khi muốn nhận lại thứ gì đó. Ngay cả các nhà lãnh đạo xuất sắc nhất thì họ vẫn coi kỹ năng liên nhân là một trong những kỹ năng mềm hàng đầu, mà nếu thiếu nó, họ chẳng thể đạt được cái gọi là lãnh đạo thành công được. Làm chủ giấc ngủ. Theo nhiều nghiên cứu, việc tuân thủ một lịch ngủ nhất định sẽ giúp bạn dễ đi vào giấc ngủ và có được một giấc ngủ chất lượng hơn. Nếu liên tục bị rối loạn giấc ngủ, ngủ không ngon hay mất ngủ, cơ thể bạn sẽ dễ bị xuống dốc và không tránh khỏi những căn bệnh đáng tiếc. Ngủ đủ, ngủ sâu và tỉnh dậy với một tâm trạng thoải mái nhất là điều vô cùng tuyệt vời, giúp chúng ta khởi đầu ngày mới hứng khởi hơn. Một nguồn năng lượng tràn đầy như vậy, chắc chắn bạn sẽ còn lan truyền cảm hứng, sống hết mình cho những người khác nữa. Tự trò chuyện một cách tích cực với bản thân. Zoe Zinhan nói rằng, đến cuối cùng, những điều người khác nghĩ về bạn không quan trọng, nhưng những điều bạn nghĩ về bản thân thì có. Bạn cần có thời gian để xây dựng sự tự tin và niềm tin vào bản thân mình, trong khi không có ai tin tưởng bạn. Theo Betsy Meyer, giám đốc sáng lập của Trung tâm Phụ nữ và Doanh nghiệp tại Đại học Bentley, trong mọi trường hợp, những suy nghĩ lạc quan tích cực sẽ chiến thắng mọi thứ. Nếu cứ duy trì những lời nói tiêu cực, điều đó chỉ góp phần ăn mòn sự tự tin của bạn. Bạn thấy đấy,
một lời nói bông đùa, khích bác hay chọc ngoáy của người khác. Nếu bạn vẫn giữ trong lòng thì cuối cùng chỉ có bạn tự dằn vặt bản thân mình mà thôi. Thế nên hãy cố gắng nhắn nhủ với chính mình bằng những câu nói hay suy nghĩ tích cực để làm chủ cuộc sống của chính bạn. Kiên định. Cho dù đó là một ước mơ lớn hay đơn thuần chỉ là một mong muốn nhỏ nhoi, chỉ cần sự kiên định và vững tin vào khả năng, bạn hoàn toàn có thể đạt được. Tuy nhiên, kiên định không có nghĩa là bỏ qua những góp ý, lời khuyên hay chia sẻ của người khác. Kiên định là trung thành với mục tiêu và những gì bạn muốn làm, nhưng trong sự so sánh cân nhắc kỹ lưỡng, đồng thời linh hoạt với các thay đổi xung quanh. Kiên định nghĩa là không lung lay ý chí khi có những lời gièm pha hay thiếu tin tưởng. Kiên định là khi bạn tin rằng những điều mình làm là đúng và chứng thực sự đúng. Tìm kiếm sự giúp đỡ. Ronald Reagan nói rằng, chúng ta không thể giúp đỡ tất cả mọi người, nhưng bất cứ ai cũng đều có thể giúp đỡ một người khác. Như Louis Christie viết, có nhà tuyển dụng đã bảo với tôi rằng bạn sẽ không có được công việc này nếu không thể tìm kiếm sự giúp đỡ khi cần thiết. Rất tự nhiên tôi đã bảo rằng tôi có thể. Về sau tôi phát hiện ra rằng người giữ vị trí đó trước tôi đã gây tai họa khủng khiếp, vì ở trong một tình trạng hết sức khó khăn nhưng đã không hề thừa nhận và cũng không hỏi xin sự giúp đỡ. Theo một nghiên cứu của Đại học Kinh doanh Harvard, chủ động tìm kiếm sự giúp đỡ sẽ khiến bạn trông có năng lực hơn chứ không phải kém đi. Điều này có nghĩa là bạn đã chứng thực được tri thức và chuyên môn của mình trước người khác. Do vậy, khả năng thuyết phục sẽ cao hơn rất nhiều. Một thực tế là nhiều người thường có tâm lý ngại xin sự giúp đỡ, một phần vì không muốn thể hiện điểm yếu của bản thân, một phần vì lo sợ sẽ nhận được một phản ứng tiêu cực nào đó từ người khác. Tuy nhiên, nếu không vượt qua được những suy nghĩ này, bạn sẽ chẳng thể nào cải thiện bản thân và phát triển được. Biết khi nào cần yên lặng và thực sự làm điều đó. Rosa Nasi nói rằng, bạn không thể cứ đi loanh quanh than vãn về những điều bất công với bạn trong thế giới này. Đôi khi bạn chỉ cần giữ yên lặng. Trong rất nhiều trường hợp, giữ yên lặng là phương án tốt nhất cho bạn. Khi giận dữ, buồn phiền, lo lắng hay bực tức, chúng ta bật ra bất cứ điều gì ở trong đầu, và sau đó bạn thường hối hận vì điều đó. Thực tế đây là một trong những kỹ năng khó học nhất. Tuy nhiên, nếu biết kiểm soát bản thân khi khó chịu, bạn sẽ chinh phục được lòng tin và sự nể phục từ rất nhiều người. Im lặng đôi khi còn quan trọng hơn gấp nhiều lần so với những gì được nói ra. Lắng nghe. Hãy lắng nghe để hiểu, chứ đừng lắng nghe chỉ để trả lời. Đừng chỉ yên lặng, hãy biết lắng nghe. Nicole Leakin đã chia sẻ trong một buổi phỏng vấn với tạp chí Business Insider rằng, tại nơi làm việc, phần lớn chúng ta bị choáng ngợp do có quá nhiều thứ để làm, chẳng hạn như tin nhắn cần trả lời ngay và cả những cú điện thoại. Ý tôi là não bộ của chúng ta chỉ chịu được một lượng thông tin cỡ đấy trước khi nó nổ tung. Một mẹo để chủ động lắng nghe là nhắc lại điều bạn đã nghe cho người đối diện. Như Leakin đã nói, mọi điều sẽ trở nên dễ dàng hơn khi ai cũng có chung ý kiến. Không chỉ bạn, mà cả những người xung quanh sẽ rất khó chịu nếu cả một buổi thảo luận, tất cả các thành viên đều tranh giành nhau để được nói. Nhìn tình trạng đó chẳng khác gì một đống lộn xộn cả. Nói quá nhiều và không một ý tưởng nào được nghe một cách đầy đủ sẽ khiến buổi họp trở thành lãng phí. Do vậy, cách tốt nhất là nghe nhiều hơn khi người khác đang trình bày để đưa ra được một ý kiến ủng hộ hoặc phản bác thuyết phục nhất. Chú tâm vào công việc của bạn. Quan tâm đến việc của người khác không phải là điều có ích, thậm chí là lãng phí thời gian và nguồn lực. Bạn không có quyền nói ra thiện ý của mình, kể cả khi bạn là người ngay thẳng cuối cùng ở đó. Bạn đã tự tin mình là người dành 100% tâm trí lúc làm việc.
hay vẫn để đầu óc lang thang ở đâu đó để tìm kiếm những thông tin giật gân từ các đồng nghiệp thích buôn chuyện. Giá rằng nếu tập trung cao độ trong một khoảng thời gian nhất định, chắc chắn năng suất và chất lượng công việc của bạn sẽ được tăng lên rất nhiều, thậm chí còn vượt xa mong đợi. Làm chủ suy nghĩ của bạn. Theo Mark Rivers, để làm điều bạn muốn làm và giành lấy điều bạn muốn đạt được, bạn cần phải tỉnh táo dẫn dắt suy nghĩ của mình. Khó khăn ở chỗ, chúng ta là kết quả của những trải nghiệm của chính mình trong quá khứ, và tất cả suy nghĩ của chúng ta đều từ quá khứ mà ra. Tuy nhiên, quá khứ không đồng nghĩa với tương lai. Hãy làm chủ chính bản thân bạn trong mọi thời điểm, mọi nơi, ngay cả trong hành động và suy nghĩ. Đừng để bất cứ một trải nghiệm tiêu cực nào khiến bạn phải lùi lại quá khứ, hay sống trong nỗi ám ảnh của những thất bại, mà đáng lẽ chúng đã trở thành những bài học kinh nghiệm đắt giá, giúp bạn bước tiếp. Người làm chủ được suy nghĩ của mình chắc chắn sẽ khác biệt. Những điều tuy khó, nhưng vì khó nên chúng ta mới phải cố gắng. Nếu dễ thì chẳng có cái gọi là kỹ năng nữa. Nếu bạn nói chúng khó mà đạt được, thì hãy nhớ lại rằng không có thứ gì trên đời là miễn phí cả. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, hãy nhớ like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của ngôn tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn